Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Năng lượng và cuộc sống 2023 được phát sóng vào Chủ nhật hàng tuần trên kênh VTV2. Xin được cảm ơn Tổng công ty khí Việt Nam, Công ty cổ phần PPgas và Công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn đã cùng đồng hành với chương trình của chúng tôi. Thưa quý vị, sản xuất hydro xanh là phương pháp sản xuất nhiên liệu hydro thân thiện với môi trường bằng cách sử dụng điện từ năng lượng mặt trời hoặc là năng lượng gió. Theo đó thì quá trình điện phân được sử dụng để tách nước thành hydro và oxy. Công nghệ này có thể giảm đáng kể lượng phát thải khí carbon và góp phần giảm thiểu biến đổi khí hậu. Vậy làm thế nào để thúc đẩy và phát triển nền kinh tế hydro xanh tại Việt Nam? Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ và lắng nghe những chia sẻ của chuyên gia về vấn đề này. Xin được giới thiệu anh Võ Thanh Tùng thuộc dự án phát triển hydro xanh Việt Nam thuộc Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức GIZ. Xin chào MC, xin chào quý vị khán giả. Và xin được cảm ơn anh Võ Thanh Tùng đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Nhưng trước hết, xin mời chuyên gia cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn video clip ngắn ngay sau đây. Lâm ơi. Anh ạ. Anh vào chơi. Ôi, Em đi pha cà phê. nước đôi gì, rách việc. Này, hôm trước chú bày cách cho anh, đã giải hòa được với cả người yêu anh rồi. Ôi hay quá. Đúng là tuổi trẻ thôi nhưng mà hơi bị trải nhiều sự đời đấy nhá. Dạ vâng. Nhưng mà này, Sao? lại có một vấn đề nữa xảy ra. Thế vừa mới giải quyết được vấn đề thì lại có vấn đề mới xảy ra. Mà cái vấn đề này nó còn nan giải hơn cái vấn đề trước đấy cơ. Sao thế ạ? Người yêu anh thì đã giải quyết xong rồi. Vâng. Sếp anh thì cũng rời cái dự án điện khí LNG lại 2 tháng nữa mới bắt đầu. Vâng. Thì người yêu anh lại bắt đầu bắt tay vào một cái dự án hydrogen xanh và xám. Thì anh hỏi chú là chú có biết gì về cái dự án hydrogen xanh và xám không? Chú có thể chia sẻ một chút cho anh. Nhưng lại thế là cuối cùng bây giờ lại mất thời gian vào cái việc này nữa. Tức là... Ôi đúng là chạy trời không khỏi nắng mà. Ôi Lâm ơi, nốt lần này nhá. Đúng Vâng. nốt lần này. Nốt nhiều lần lắm rồi. Nhưng mà thôi được rồi, anh đã nhờ thì em phải giúp thôi. Thế là anh ạ, trước tiên thì mình phải hiểu được sản xuất hydro xanh có nghĩa là gì. Tức là quá trình sản xuất nhiên liệu hydro thân thiện với môi trường bằng cách là sử dụng điện từ năng lượng gió này, năng lượng mặt trời này. Và theo đó thì quá trình điện phân sẽ được sử dụng để tách nước thành hydro và oxy. Cái công nghệ này ấy, thì có tác dụng là sẽ giúp chúng ta giảm thiểu rất là nhiều cái lượng phát thải carbon và giảm biến đổi khí hậu. Hết. Nhưng mà anh vẫn cứ thắc mắc là đã có năng lượng điện gió này, điện mặt trời này, thì tại sao lại cứ phải có thêm cả cái hydrogen xanh với cả xám này, làm gì nữa lằng nhằng, đúng không? Sao lại không ạ? Anh phải hiểu là sản xuất hydrogen xanh nội địa là một trong những cái giải pháp quan trọng trong quá trình chuyển dịch năng lượng. Vẫn biết là năng lượng điện gió và điện mặt trời thì tuy là nhiều nhưng mà nó phân tán và có cái tính bất ổn. Nguồn năng lượng hydrogen xanh sẽ góp phần làm đa dạng hóa cái nguồn năng lượng này, sẽ giúp gia tăng độ linh hoạt của cái hệ thống điện này, có triển vọng cung cấp nhiên liệu cho các ngành như là công nghiệp và vận tải này, và sẽ góp phần để hướng tới cái mục tiêu là giảm phát thải này và phát triển bền vững. Đấy, sao lại không cần được? Ôi từ đã. Em cho anh 1 phút để anh tĩnh lặng, anh loát lại những cái gì mà em vừa nói, chứ anh nói thật, như thế này thì anh tẩu hỏa nhập ma mất. Mà sao hay thật đấy, chú cái gì cũng biết, cái gì cũng hay, cứ như là bách khoa toàn thư ấy. Giỏi. Bây giờ em có thể bật mí với anh một chút xem là làm thế nào để có thể thu nạp nhiều kiến thức như thế được không? Đơn giản lắm. Em có một đây, sẵn tiện là em sẽ có một cách em chia sẻ với anh. Anh không phải học, anh cũng không phải đọc. Ui hay thế. Mà anh vẫn biết tất tần tật. Ôi trời, không phải học, không phải đọc mà vẫn biết được. Điền thật luôn. Hay quá. Này, nói luôn. Thế này nhá, anh về anh cứ dở lấy một cuốn sách nào đó ra, sau đó là anh lắc, anh rơi trên đầu anh cứ lắc như này cho nó chữ nó rơi hết vào trong đầu ấy. Thế lần sau mình chỉ cần bấm play một cái, chữ trong đầu sẵn rồi là mình cứ tuôn ra thôi. Ui rồi. Rồi, ông cho tôi cốc cà phê đi. Vâng, để pha. Dạ vâng, thưa chuyên gia, tiềm năng sản xuất cũng như là sử dụng hydro xanh tại Việt Nam hiện nay như thế nào? Và với quy hoạch điện 8 đã được thông qua thì sẽ tác động như thế nào đến sự phát triển của nền kinh tế hydro xanh ở nước ta? Vâng, xin cảm ơn câu hỏi rất thú vị. Trước hết phải khẳng định rằng hydro xanh được sản xuất từ năng lượng mặt trời, năng lượng gió, đưa vào trong
các ngành công nghiệp khác nhau đưa cho vào trong các ngành kinh tế là một ý tưởng rất vĩ đại, giúp thúc đẩy quá trình chuyển dịch năng lượng, giúp giảm thiểu sử dụng nhiên liệu hóa thạch và hướng tới cái mục tiêu trung hòa carbon vào giữa thế kỷ. Hiện nay theo tính toán của một số chuyên gia thì năng lượng tái tạo đã được sử dụng ngày càng nhiều trong hệ thống điện của thế giới. Theo tính toán thì đến năm 2022 thì tỷ lệ này lên tới 33%. Mặc dù vậy thì cái việc giảm phát thải khí nhà kính hiện nay vẫn còn hạn chế và khiêm tốn. Một trong những lý do cơ bản là ngành điện hiện nay mới chỉ đóng góp khoảng 40% lượng khí thải của nhà kính trên toàn cầu. 60% còn lại đến từ nhiều lĩnh vực khác. Chính vì vậy mà các nhà khoa học cũng như các nhà làm chính sách đang phải nghiên cứu những cái phương án giải pháp khác nhau để làm sao có thể hạn chế được lượng phát thải khí nhà kính này. Và hydro xanh là một trong những giải pháp như vậy. Quay trở lại với Việt Nam thì chúng ta biết là những năm gần đây hydro xanh đã được nhắc đến nhiều. Nhưng gần đây nó đã được đề cập đến thông qua những cái chính sách của nhà nước. Tôi nói ví dụ cụ thể như nghị quyết 55 của Bộ Chính trị hay là chiến lược quốc gia về phát triển năng lượng tái tạo. Và gần đây nhất với quyết định 500 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt quy hoạch điện lực quốc gia trong giai đoạn 2021 đến 2030, tầm nhìn đến 2050 đã xác định rõ vai trò của hydro xanh trong hệ thống điện quốc gia. Cụ thể là đến năm 2035 thì hydro xanh sẽ được phối trộn với khí tự nhiên trong các nhà máy điện. Khí hay ammonia xanh là một dẫn xuất của hydro xanh sẽ được phối trộn với than đá trong các nhà máy nhiệt điện than để phát điện. Xa hơn nữa, đến năm 2045, 2050 thì các cái nhà máy điện chạy bằng khí tự nhiên sẽ phải dừng hoạt động để thay thế bằng các nhà máy điện sử dụng khí hydro. Và đến 2050 thì tất cả các nhà máy điện than ở Việt Nam sẽ phải đóng cửa và phải chuyển sang sử dụng ammonia xanh. Thông qua những cái quyết định, thông qua những cái phê duyệt về quy hoạch như vậy thì một số các tổ chức họ đã đánh giá cái tiềm năng nhu cầu sử dụng hydro xanh tại Việt Nam. Theo chúng tôi được biết thì có những tổ chức họ đã đánh giá cái tiềm năng hydro xanh lên tới 10 đến 20 triệu tấn một năm vào năm 2050. Đây là một con số rất đáng kể. Nếu chúng ta biết được rằng hiện nay hydro đang được sản xuất và sử dụng ở Việt Nam ở quy mô khoảng 500.000 tấn một năm. Tất nhiên hydro này hiện nay đang được sản xuất sử dụng là từ nhiên liệu hóa thạch, từ than đá hay khí tự nhiên và phục vụ cho một số ngành công nghiệp như công nghiệp hóa chất, công nghiệp lọc hóa dầu. GIZ chúng tôi thì cũng đã tiến hành một số nghiên cứu nhưng mà chúng tôi nghiên cứu về tiềm năng sản xuất hydro xanh tại Việt Nam từ năng lượng mặt trời và năng lượng gió. Cụ thể là theo ước tính của chúng tôi thì nếu chúng ta sử dụng năng lượng mặt trời thì cái khả năng sản xuất của hydro xanh lên tới 240 triệu tấn một năm, tức là có thể vượt xa cái con số nhu cầu sử dụng. Tất nhiên là cái tiềm năng sản xuất này phụ thuộc rất nhiều vào các khu vực khác nhau, ví dụ như là ở khu vực Trung Bộ hay khu vực Nam Bộ, nơi mà có tài nguyên về mặt trời rất là lớn thì cái khả năng sản xuất của chúng lớn hơn rất nhiều so với khu vực Bắc Bộ, nơi mà tiềm năng về bức xạ mặt trời nhỏ hơn. Trên đây là một số đánh giá của chúng tôi về tiềm năng sản xuất hydro. Vâng, qua những chia sẻ của anh Võ Thanh Tùng thì rõ ràng chúng ta thấy là khí hydro sẽ là nền móng quan trọng để cung cấp năng lượng ổn định và bền vững cho Việt Nam. Vậy chiến lược quốc gia về hydro Việt Nam đang được xây dựng như thế nào? Hiện nay thì Thủ tướng Chính phủ đã giao nhiệm vụ cho Bộ Công Thương xây dựng và trình Thủ tướng về chiến lược năng lượng hydro quốc gia. Theo tôi được biết thì hiện nay các cái cơ quan chuyên môn đã bắt đầu triển khai hoạt động này. Điều này có thể khẳng định rằng là cái tầm nhìn của lãnh đạo quốc gia xác định rất rõ vai trò của hydro và họ muốn thúc đẩy cái ngành công nghiệp hydro xanh phát triển tại Việt Nam. Theo tôi thì chiến lược được xây dựng thì trước hết nó phải dựa trên những phương pháp khoa học, dựa trên những bằng chứng khoa học. Chiến lược nó phải thể hiện được nguồn năng lượng quốc gia. Ở đây là cụ thể là nguồn năng lượng gió, nguồn năng lượng mặt trời. Vì chúng ta biết rằng là Việt Nam có một nguồn năng lượng rất lớn, bao gồm năng lượng gió và mặt trời. Và những nguồn năng lượng này có thể nói là chúng ta có thể sử dụng nó một cách vô tận. Chiến lược quốc gia cũng phải thể hiện được
những cái ý kiến, những cái đóng góp của các nhà chuyên gia để làm sao cái chiến lược nó có thể được phát triển một cách hoàn thiện. Theo tôi thì hiện nay trong cái ngành công nghiệp dầu khí đã có những cơ sở hạ tầng rất là tốt cho việc lưu trữ, vận chuyển khí, thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng những cái cơ sở hạ tầng này để thúc đẩy phát triển chiến lược ngành hydro tại Việt Nam. Một đặc điểm quan trọng nữa theo tôi biết là trên thế giới hiện nay đã có rất nhiều quốc gia trên thế giới họ xây dựng chiến lược và họ coi việc nhập khẩu hydro là một trong chiến lược ưu tiên của họ. Vì vậy, chúng ta có thể nghiên cứu làm sao có thể hướng tới chiến lược thúc đẩy xuất khẩu hydro cho Việt Nam. Tôi lấy ví dụ như theo ước tính của một số tổ chức thì đến năm 2050, cái nhu cầu sử dụng hydro xanh trên thế giới là khoảng 500 triệu tấn một năm, là một con số rất lớn. Và nếu như Việt Nam chúng ta tận dụng được tốt cơ hội thì chúng ta hoàn toàn có thể tham gia vào chuỗi cung ứng của hydro xanh trên thị trường. Như vậy, tiềm năng của hydro ở Việt Nam rất lớn và việc chúng ta phát triển chiến lược nó phù hợp với những khả năng của chúng ta sẽ là rất là quan trọng trong tương lai. Vậy thưa anh Tùng, để thực hiện thành công chiến lược quốc gia về hydro thì chúng ta cần phải làm gì? Có rất nhiều việc phải làm. Như chúng ta cũng biết thì ngành công nghiệp hydro không đứng đơn lẻ. Nó liên quan đến rất nhiều ngành công nghiệp khác nhau, từ ngành công nghiệp điện năng, lọc dầu, hóa chất, luyện kim. Chính vì thế mà chúng ta cần phải xác định rõ vai trò trách nhiệm của từng cơ quan liên quan. Đồng thời chúng ta cũng phải xác định được một cơ quan đầu mối, cơ quan có thể điều phối các hoạt động liên quan đến việc vận hành hệ thống đó cho một cách hiệu quả. Ngoài ra thì chúng ta cũng biết là ngành công nghiệp hydro mới bắt đầu phát triển. Chính vì thế mà chúng ta cần có những chính sách tốt để thúc đẩy, hỗ trợ công nghiệp phát triển. Tôi lấy ví dụ như là trước đây cái ngành công nghiệp năng lượng tái tạo, khi mà có sự phê duyệt của Thủ tướng vào năm 2015 thì lúc đấy ngành công nghiệp năng lượng tái tạo vẫn phát triển rất là hạn chế. Phải đến mãi sau này khi vào đến năm 2018-19 khi mà có những quyết định của Thủ tướng Chính phủ về thúc đẩy năng lượng tái tạo, cơ chế giá điện, mua điện hợp lý, người ta gọi là cơ chế giá FIT, thì lúc đấy ngành công nghiệp năng lượng tái tạo mới thực sự chuyển mình. Và tôi nghĩ là đối với ngành công nghiệp hydro cũng tương tự như vậy, chúng ta cần có những chính sách nó phù hợp. Thứ ba, theo tôi nghĩ rất quan trọng, đó chính là vai trò của doanh nghiệp. Doanh nghiệp chính là đơn vị trung tâm, là đơn vị vận hành cái chuỗi cung ứng đó, từ khâu sản xuất đến khâu vận chuyển, lưu trữ và sử dụng. Họ phải tìm hiểu công nghệ, phải nắm bắt được xu hướng công nghệ, phải tìm hiểu được thị trường, nắm bắt được thị trường thì mới thúc đẩy được ngành công nghiệp hydro phát triển. Tôi gần đây có tiếp xúc với một số doanh nghiệp mà họ xuất khẩu hydro, xuất khẩu các sản phẩm ra thế giới, đặc biệt là cụ thể là khu vực châu Âu. Và rất tiếc là họ hiện nay không nắm được những cái quy định chính sách của châu Âu về vấn đề chính sách về năng lượng sạch hay là chính sách về đánh thuế carbon. Cho nên hiện nay chúng ta biết là có cơ chế CBAM, tức là cơ chế điều chỉnh biên giới carbon. Thì có rất nhiều quy định họ đặt ra nhưng mà các doanh nghiệp không nắm bắt được. Và chính vì thế dẫn đến họ bây giờ cũng không biết làm như nào để đáp ứng được cái nhu cầu của đối tác. Như vậy công tác truyền thông, công tác nâng cao năng lực cũng như là công tác nâng cao nhận thức cho các bên liên quan sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy chuyển dịch, thúc đẩy chiến lược hydro thành công tại Việt Nam. Và xin được cảm ơn những chia sẻ, những lý giải hết sức cụ thể của anh Võ Thanh Tùng trong chương trình ngày hôm nay. Một lần nữa xin được cảm ơn Tổng công ty khí Việt Nam, Công ty cổ phần PVgas đã cùng đồng hành với chương trình của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.